go. Mình đang ở đâu đây nhỉ? Đại ca, chúng ta là ở đâu đây? Tao không biết đâu. Đi tìm nó ra tao. Đại ca. Nope. Nope. Chỗ này chỗ quá quỷ nào. Phải đi 2 ngày đường, không thấy một nhà dân, không thấy đường xá gì cả. Đại ca ơi, 2 ngày lên cô diều bụng, em đói quá rồi. No. Thôi, cố lên trên kia, xem có gì ăn không. Đi. Hai người đây. Hai người cùng tôi à? Hai người cùng tôi à? Cảm ơn hai người. Đây là quà của tôi. Vậy sẽ ngày tôi báo đáp hai người nhé. Cảm ơn. Chiến thôi. Nope. Bỏ nó vào đây. Con gặp nguy hiểm rồi. Hey you. Này, cho mẹ thôi. Ha ha ha!